Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh. Sàn Exness có hỗ trợ cho các trader nhiều công cụ giao dịch hữu ích. Tuy nhiên, có nhiều bạn lại chưa biết đến các cái công cụ này. Trong video chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về những cái công cụ này nhé. Các công cụ này thì nó không chỉ giúp các bạn tiết kiệm chi phí mà còn nâng cao hiệu quả phân tích, quản lý rủi ro và ra quyết định. Hãy xem hết video vì tôi sẽ hướng dẫn từ A đến Z, có cả những mẹo thực tế để tận dụng triệt để các công cụ này nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Các cái công cụ miễn phí mà sàn Exness cung cấp cho các trader ấy thì nó có khá là nhiều. Tuy nhiên có thể chia làm 4 nhóm chính. Nhóm thứ nhất đó là công cụ phân tích thị trường. Ở đó thì những thứ các bạn có thể tìm đến như là lịch kinh tế, tin tức, phân tích kỹ thuật. Thứ hai là nhóm công cụ quản lý vốn và rủi ro. Với nhóm này thì chúng ta có máy tính giao dịch hay là trading calculator. Nhóm công cụ thứ ba là công cụ biểu đồ và phân tích kỹ thuật nâng cao. Về cái công cụ phân tích kỹ thuật ấy thì cũng giống như các cái sàn khác, Exness có hỗ trợ MetaTrader 4 và MetaTrader 5. Tuy nhiên nó có một cái nhóm biểu đồ nâng cao, đó là biểu đồ có dạng như là Trading View tích hợp trong Exness Terminal. Nhóm công cụ thứ 4 đó là nhóm công cụ hỗ trợ cho các trader mới, đó là các cái tài khoản demo và VPS miễn phí. VPS ấy thì nó là một cái dạng máy chủ riêng ảo, giúp cho chúng ta có thể tăng được tốc độ giao dịch cũng như là có thể sử dụng các con robot giao dịch 24/24 mà không cần phải bật máy liên tục. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu cụ thể về từng cái nhóm công cụ này nhé. Nhóm công cụ đầu tiên đó là lịch kinh tế. Công cụ này nó giúp chúng ta có thể nắm bắt được các cái sự kiện kinh tế, tin tức tài chính quan trọng. Và để tìm đến nó thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng phiên bản web hoặc là phiên bản trên thiết bị di động. Đối với nền tảng web ấy, thì để tìm đến lịch kinh tế, các bạn vào giúp tôi cái mục tài nguyên này, các bạn chọn đến lịch kinh tế. Đây ạ, thì phần lịch kinh tế này thì chúng ta có thể lọc các cái cặp tiền tệ trên này ạ. Đấy, các bạn bấm chọn vào đây và chọn đến cái đồng tiền mà các bạn quan tâm. Ví dụ cơ bản là chúng ta hay quan tâm đến cái đồng đô la thì chúng ta sẽ chọn đến cái đồng đô la này. Chúng ta quan tâm đến một số đồng tiền khác nữa thì chúng ta sẽ chọn thêm nó vào mục này. Sau khi chọn xong rồi các bạn bấm ra ngoài thì nó sẽ chỉ hiện lại như thế này thôi. Và khi đã lựa chọn như thế này rồi thì kết quả ở phía dưới đây nó cũng sẽ chỉ liên quan đến những cái tin tức có cái đồng tiền này. Đó. Ở dưới đây thì chúng ta cũng sẽ có cái bộ lọc theo ngày, rồi là có hiển thị cả giờ, đồng tiền liên quan đến tin tức đó này và tên của cái sự kiện tin tức. Trên thiết bị di động ấy thì chúng ta sẽ có được cái phần thông tin với nhiều những cái dữ kiện hơn. Các bạn tìm đến giúp tôi cái ứng dụng Exness Trade trên kho ứng dụng nhé. Với cái ứng dụng này ấy, thì ngoài việc các bạn có thể giao dịch trực tiếp ở trên đó thì các bạn có thể tìm đến cái tab thứ ba, cái tab thông tin chuyên sâu đấy ạ. Và trong cái tab thông tin chuyên sâu này thì chúng ta sẽ có những cái đề xuất hàng đầu này. Đấy, đây là những cái đề xuất liên quan đến các cái bài phân tích của một số những cái cặp sản phẩm thường được quan tâm nhiều. Tiếp theo đó là cái phần sự kiện sắp tới, tức là những cái tin tức của cái lịch kinh tế mà chúng ta nên quan tâm đấy ạ. Và phần phía dưới cùng thì nó sẽ là những cái tin tức phổ biến hay là những cái bài phân tích kỹ thuật, rồi là một số những cái tin tức khác thì nó sẽ hiển thị trong cái mục này. Để tìm hiểu kỹ hơn về thông tin lịch kinh tế thì các bạn chọn đến giúp tôi cái phần những sự kiện sắp tới, sau đó bấm vào hiển thị thêm tương ứng với cái dòng đó. Vào trong phần lịch kinh tế này rồi thì các bạn có thể lọc thông tin đồng tiền liên quan đến cái quốc gia mà các bạn quan tâm bằng cách là bấm chọn vào cái chữ quốc gia này, sau đó chọn đến quốc gia các bạn quan tâm. Về độ mạnh yếu của tin tức thì các bạn bấm chọn vào cái chữ tác động này và lựa chọn đến cái tin tức có cái độ tác động cao hoặc là tác động vừa phải. Thông thường là chúng ta hay quan tâm đến cái tin tức có cái độ ảnh hưởng mạnh thôi. Vào một thông tin cụ thể thì chúng ta sẽ thấy được thời gian xuất hiện cái tin đó này, tên của cái tin đó này. Bấm tiếp vào một cái tin tức cụ thể thì chúng ta cũng sẽ có những cái thông tin chi tiết hơn. Ví dụ như là thông tin dữ kiện của kỳ trước này, thông tin dữ kiện tổng hợp này. Dữ kiện tổng hợp này thì nó chính là những cái dự báo cho cái kết quả của cái giai đoạn hiện tại đấy ạ. Và thông tin của cái giai đoạn hiện tại này thì nó sẽ có khi mà cái tin tức đó được phát hành. Thế còn khi tin tức chưa được phát hành thì nó sẽ chỉ có những cái thông tin như thế này thôi. Một vài cái mô tả chi tiết hơn về cái tin tức này thì nó hiển thị ở cái phần bên dưới. Đó thì nhìn vào đây các bạn có thể thấy là trên thiết bị di động thì những cái thông tin liên quan đến lịch kinh tế nó sẽ hiển thị chi tiết hơn, dễ cho chúng ta có thể theo dõi hơn. Và với một cái thiết bị di động như thế thì cũng rất là tiện lợi để cho chúng ta có thể mang đi mọi lúc, mọi nơi để có thể quan sát thị trường và cập nhật thông tin một cách nhanh nhất. Múi giờ của thông tin thì nó cũng tính theo cái múi giờ ở Việt Nam rồi, cho nên cũng rất là tiện lợi. Và nó cũng chính là những cái ưu điểm của cái lịch kinh tế ở trên sàn Exness này.
Bạn có thể tận dụng cái lịch kinh tế này để tránh giao dịch vào giờ mạnh, giảm thiểu rủi ro. Hoặc bạn có thể lên kế hoạch theo tuần, chọn cái cặp tiền ít biến động hơn nếu bạn muốn an toàn trong quá trình giao dịch của mình. Và đây nó cũng là một công cụ bắt buộc phải dùng đến nếu bạn không muốn bị cháy tài khoản vì những cái tin tức bất ngờ. Công cụ miễn phí thứ hai mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn đó là máy tính giao dịch. Để tìm đến máy tính giao dịch này thì các bạn chọn đến giúp tôi cái mục tài nguyên này, các bạn chọn đến máy tính tài chính. Các bạn kéo giúp tôi xuống phía dưới. Đây ạ. Đây nó là công cụ giúp bạn tính toán trước chi phí ký quỹ, giá trị pip, swap, split cho mỗi lệnh. Để sử dụng nó thì đầu tiên các bạn chọn đến cái tài khoản mà các bạn đang giao dịch này. Đó thì nó hiển thị đầy đủ những cái thông tin mà tài khoản Xnet cung cấp cho chúng ta. Ví dụ tôi chọn đến tài khoản do split nhé. Đồng tiền của tài khoản ở đây thì thông thường chúng ta sẽ để là đô la. Đấy, các bạn có thể chọn đến những cái đồng tiền khác mà các bạn đang sử dụng. Công cụ giao dịch thì chính là cái sản phẩm mà các bạn muốn giao dịch đấy ạ. Phần đòn bẩy cho tài khoản thì các bạn cũng chọn đến đúng cái đòn bẩy mà các bạn đang sử dụng nhé. Đấy, ví dụ tôi chọn đến 1/1000 đi. Rồi lô ở đây có nghĩa là khối lượng của cái lệnh giao dịch đấy ạ. Tôi giao dịch 0,1 lot chẳng hạn. Đấy, thì tôi sẽ sửa đây là 0.1. Sau khi đã sửa cũng như là chọn các cái thông tin rồi thì chúng ta bấm vào tính. Đó thì các bạn có thể xem cái phần kết quả phía dưới đây. Với cái lệnh là 0.1 và đòn bẩy sử dụng là 1/1000 như thế này thì các bạn sẽ cần phải ký quỹ 11,7 đô. Phí chênh lệch sẽ là 0. Hoa hồng sẽ là 0.7 đô. Đấy, 0.7 đô này thì nó tính cho 0.1 lot này và tính cho cả hai chiều đấy ạ. Hai chiều tức là chiều mở lệnh và chiều đóng lệnh. Phí qua đêm ở giai đoạn hiện tại thì nó tính ra là như thế này. Đối với lệnh bán thì các bạn sẽ không mất phí qua đêm. Thế còn đối với lệnh mua thì sẽ mất phí qua đêm, đó là 0,84 đô cho một đêm. Về phí qua đêm thì các bạn lưu ý là cái tối thứ tư phí qua đêm này nó sẽ được nhân 3 lên nhé. Đấy, cho nên là các bạn để ý các cái lệnh khi mà các bạn giao dịch vào ngày thứ tư. Với cái công cụ máy tính giao dịch này thì nó sẽ có thể giúp cho chúng ta quản lý vốn tốt hơn, không vào lệnh quá sức, tránh bị bất ngờ vì phí swap hoặc là margin call. Các trader mới thì lại thường bỏ qua cái công cụ này và đó là một cái sai lầm rất là lớn vì quản lý vốn là yếu tố sống còn trong trading. Công cụ miễn phí thứ ba cũng là một công cụ miễn phí rất là hay. Đó là biểu đồ TradingView tích hợp trong Xnet Terminal. Và để tìm đến cái biểu đồ này thì các bạn đăng nhập giúp tôi vào khu vực khách hàng của các bạn ở trên sàn nhé. Và sau khi vào trong cái khu vực khách hàng rồi, các bạn chọn đến giúp tôi cái phần thiết bị đầu cuối Xnet. Lúc này thì nó sẽ mở ra cái giao diện Web Terminal của sàn Xnet như thế này ạ. Và giao diện của cái biểu đồ này thì nó không khác gì so với cái biểu đồ trên TradingView mà các bạn mở trực tiếp trên cái trang web TradingView. Đây ạ, nó cũng sẽ có bao gồm những cái thông tin như là các cái chỉ báo này, rất là nhiều những cái chỉ báo khác nhau nhé. Các cái tool hỗ trợ để vẽ và xác định các cái ngưỡng cản, vân vân. Rồi là nhiều những cái option khác đây ạ. Không gian để quản lý các cái lệnh giao dịch, rồi là nơi để các bạn có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch. Đấy. Thì hiện tại đối với cái sản phẩm này vào ngày cuối tuần cho nên nó đang đóng cửa. Đấy, các bạn có thể chọn đến cái sản phẩm Bitcoin thì các bạn sẽ thấy là nó hiển thị cái phần này lên. Đối với những cái sản phẩm không bị đóng cửa thì nó sẽ có cái không gian để chúng ta có thể thực hiện các cái lệnh giao dịch như thế này. Với cái dạng biểu đồ cũng như là cái giao diện như thế này ấy, thì bạn sẽ thuận lợi hơn trong quá trình phân tích trực quan. Nó không bị rối như là trên MetaTrader 5 hoặc là trên MetaTrader 4. Và đối với MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5 ấy thì nó là một cái nền tảng khó sử dụng hơn một chút so với cái giao diện như thế này. Và với những người mới thì có lẽ cái giao diện này cũng là một cái dạng mà các bạn có thể tham khảo sử dụng. Tất nhiên các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng trực tiếp các cái biểu đồ trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5. Với các cái nền tảng đó thì nó cũng lại có những cái ưu điểm riêng của mình. Ví dụ như là nó cũng cung cấp nhiều những cái indicator hay là các cái công cụ hỗ trợ. Và đặc biệt hơn là ở đó thì các bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng các con robot giao dịch để có thể cài đặt cũng như là hoạt động được. Thế còn ở trên này thì chúng ta sẽ không thể sử dụng được con robot giao dịch đó. Tiếp theo tôi giới thiệu đến các bạn nhóm công cụ thứ 4, nhóm công cụ hỗ trợ cho những trader mới. Thứ nhất đó là tài khoản demo. Thì với Xnet ấy các bạn có thể mở các cái tài khoản demo với cái số lượng thoải mái. Các bạn mở bao nhiêu cũng được. Đấy, thì các bạn có thể vào trong cái phần khu vực khách hàng này. Các bạn chọn đến cái phần mở tài khoản. Sau đó thì ở cái giao diện mở tài khoản đó thì chúng ta sẽ hướng đến việc mở cái tài khoản demo. Ví dụ ở đây các bạn chọn đến cái tài khoản thử nghiệm nhé. Đặt số vốn tùy ý này, đặt cái đòn bẩy cho tài khoản này, chọn nền tảng cho tài khoản này, đặt mật khẩu cho tài khoản. Có thể ở cái phần trên này các bạn chọn lại cái đồng tiền sử dụng trong tài khoản. Đấy. Rồi sau khi mà chúng ta đã cài đặt những cái thông tin như thế này rồi,
chúng ta sẽ có một cái tài khoản nó cũng hoàn toàn giống như là một cái tài khoản thực. Nó chỉ khác ở chỗ đó là cái số tiền trong tài khoản demo thì chúng ta không thể rút về tài khoản ngân hàng của chúng ta mà thôi. Thế thì với những cái tài khoản demo như thế này, các bạn sẽ có được một cái công cụ để có thể rèn luyện rất là tuyệt vời. Trước khi các bạn thành thạo giao dịch thì các bạn chưa nên thực hiện giao dịch trên những cái tài khoản thực luôn. Các bạn hãy rèn luyện, thử nghiệm trên tài khoản demo. Có được kết quả giao dịch tốt trên cái nhóm tài khoản này rồi, bắt đầu chúng ta mới chuyển sang tài khoản thực để giao dịch. Lúc đó thì nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Cũng là nhóm công cụ hỗ trợ cho những trader mới. Thì ở đây chúng ta có thể tìm đến cái máy chủ riêng ảo. Cái phần máy chủ riêng ảo này thì chúng ta cũng sẽ tìm trong khu vực khách hàng cá nhân của chúng ta. Đấy, và nó ở trong cái mục này đây ạ. Với máy chủ riêng ảo này thì để có thể sử dụng được nó thì các bạn cũng cần phải thỏa mãn một cái điều kiện nhất định. Và cái phần điều kiện đó thì nó cũng có ghi cụ thể ở đây ạ. Điều kiện này thì ở những cái giai đoạn khác nhau thì nó cũng có thể là có những cái sự thay đổi nhé. Với giai đoạn hiện tại thì cái điều kiện để có thể nhận VPS miễn phí đó là cái khối lượng giao dịch trong vòng 30 ngày của các bạn đạt đến cái con số đó là 1.500.000 đô la. Cái con số này nhìn vào thì nó rất là lớn, tuy nhiên thực tế đạt được con số này nó không phải là quá khó đâu ạ. Lấy ví dụ như thế này nhé. Các bạn giao dịch một lót cái sản phẩm euro đô la. Thì theo cách tính của Forex thì với một lót giao dịch như thế các bạn đã giao dịch 100.000 đơn vị sản phẩm. Có nghĩa là các bạn đã giao dịch 100.000 cái đồng euro. Và tùy thuộc vào tỷ giá của cái đồng euro tính theo cái đồng đô la thì chúng ta sẽ có được cái con số đó là xấp xỉ 100.000 đô la. Nó có thể là lớn hơn nữa hoặc là nhỏ hơn tùy thuộc vào cái tỷ giá của hai đồng tiền nhé. Và đấy là mới tính cho một chiều thôi. Thế còn khi các bạn đóng cái lệnh giao dịch một lót đó thì đồng nghĩa với việc là các bạn đã giao dịch một cái khoản tiền tương đương với 100.000 đô la nữa. Thế thì các bạn chỉ cần giao dịch một số lót nhất định thôi thì các bạn sẽ đạt được cái con số này. Đấy, không phải là quá khó, đúng không ạ? Và khi đạt được cái điều kiện để sử dụng máy chủ riêng ảo ấy, thì các bạn sẽ vào cái phần tương ứng như thế này. Các bạn yêu cầu sàn cung cấp cho chúng ta máy chủ riêng ảo. Lúc này sàn nó sẽ đưa cho chúng ta những cái thông tin để chúng ta có thể truy cập vào cái máy chủ riêng ảo. Và trên máy chủ riêng ảo thì chúng ta sẽ có thể giao dịch với cái tốc độ giao dịch nhanh hơn. Ở đó thì các bạn cũng hoàn toàn có thể cài đặt thêm các con robot giao dịch và cho nó hoạt động 24/24 mà không cần phải bật máy tính của mình. Có thể là với người mới thì các bạn chưa quan tâm lắm đến cái VPS này. Tuy nhiên nếu như mà các bạn sử dụng quen cũng như là giao dịch nhiều rồi ấy, thì các bạn sẽ thấy cái VPS này nó rất là hữu ích đấy ạ. Ngoài các cái công cụ mà tôi vừa mới giới thiệu đến các bạn ấy thì trên Exnet các bạn có thể tìm đến một số những cái công cụ miễn phí khác. Đấy, chẳng hạn như là ở đây thì chúng ta có những cái công cụ phân tích hoặc là bộ chuyển đổi tiền tệ, tick history, vân vân. Ở những cái này ấy, thì các bạn có thời gian các bạn tìm hiểu thêm dần dần nhé. Đó thì vừa rồi tôi đã giới thiệu đến các bạn một số những cái công cụ miễn phí trên sàn Exnet. Các cái công cụ này ấy, thì có thể nói nó cũng rất là hữu ích cũng như là dễ dùng. Các bạn hoàn toàn có thể tận dụng nó để tăng hiệu quả trong cái quá trình giao dịch của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu như các bạn thấy video này hữu ích thì hãy like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hướng dẫn chi tiết khác về trading nhé. Chúc các bạn giao dịch thành công.